Quang Hải vắng mặt trên sân tập. Tiền vệ Nguyễn Quang Hải ở lại khách sạn khi các đồng đội ra sân tập sáng ngày 23 tháng 12, chuẩn bị cho trận tiếp Malaysia ở AFF Cup 2022. Đội tuyển trở về Hà Nội tối ngày 22 tháng 12 và ngay sáng nay đã lập tức ra sân tập, buổi tập chỉ có 21 thành viên. Quang Hải vắng mặt do chấn thương cơ trong trận đấu Lào, anh ở lại khách sạn tập phục hồi cùng bác sĩ Choi Ru Yang. Cũng vắng mặt vì chấn thương còn có Nguyễn Phong Hồng Duy, trong khi đó Nguyễn Hải Huy và Khuất Văn Khang được cho rời đội tuyển sau khi từ Lào trở về. Bộ đôi này không được đưa vào danh sách đăng ký với Liên đoàn bóng đá Đông Nam Á. Bù lại, đội tuyển chào đón sự trở lại của trung vệ Bùi Tiến Dũng. Tư Dũng trước đó nhiễm Covid-19, không cùng đội di chuyển đi Lào đá trận ra quân AFF Cup 2022. Nguyễn Tiến Linh là cầu thủ đánh đầu mở tỷ số cho Việt Nam trong trận thắng Lào. Trước buổi tập, huấn luyện viên Park Chiêu tiền đạo của câu lạc bộ Bình Dương về phong cách ăn mặc và đầu tóc ngày càng giống Cristiano Ronaldo. Hậu vệ Đoàn Văn Hậu. Sau trận thua Việt Nam, huấn luyện viên Michael Weiss của Lào cho biết đội chủ nhà thua vì không chặn được đòn tấn công từ cách trái của Việt Nam với sự góp mặt của Đoàn Văn Hậu. Cầu thủ quê Thái Bình tạt bóng để Nguyễn Tiến Linh mở tỷ số và sang hiệp 2 anh thực hiện cú chivela vẩy má ngoài để ghi bàn. Ở bên cánh phải, Hồ Tấn Tài đã chiếm được suất đá chính của Vũ Văn Thanh. Cầu thủ đến từ câu lạc bộ Bình Định có khả năng hỗ trợ tấn công tốt hơn đồng đội, đồng thời đã có một bàn thắng trong trận đấu với Lào. Đã cùng Quế Ngọc Hải trong sơ đồ 3 trung vệ ưa thích của huấn luyện viên Park là Đỗ Duy Mạnh và Nguyễn Thành Trung. Nguyễn Văn Quyết, cầu thủ hay nhất V-League 2022, nhưng chỉ dự bị trong trận làm khách của Lào. Anh chỉ được huấn luyện viên Park tung vào sân sau khi Quang Hải chấn thương, rời sân ở phút 34. Nguyễn Tuấn Anh, cầu thủ đang gặp khó trong cạnh tranh vị trí chính thức với Nguyễn Hoàng Đức và Đỗ Hùng Dũng. Việt Nam sẽ nghỉ loạt trận thứ 2 bảng B tuần này trước khi tiếp Malaysia ở loạt trận thứ 3 ngày 27 tháng 12.